vô giúp vô cầu, tu tâm, tu đức, tu mình. Có một thời, giữa dòng xoáy không ngừng của thế gian, con người tin rằng mình sinh ra để chạy nhanh hơn người khác, chạy xa hơn chính mình ngày hôm qua và chạy đến một điểm nào đó mà chẳng ai từng thực sự nhìn thấy. Họ gọi đó là thành công, là đích đến, là ý nghĩa của tồn tại. Nhưng càng chạy, tâm càng loạn, càng mưu cầu, lòng càng thiếu và càng nắm chặt, mọi thứ lại càng tuột khỏi tay như cát khô trong gió, bởi cái họ đuổi theo không phải là bản chất mà chỉ là bóng của bản chất phản chiếu qua dục vọng. Trong cổ thư có một câu giản dị nhưng sâu thẳm như vực trời: vô dục vô cầu. Người đời nghe qua thì tưởng là buông xuôi, là thoát ly, là quay lưng với cuộc sống. Nhưng thực ra đó là một cánh cửa không phải để rời bỏ thế gian, mà để bước vào một tầng nhận thức khác về chính thế gian. Vô dục không phải là diệt dục mà là nhìn thấu dục. Vô cầu không phải là không cầu mà là không để cái cầu kéo lệch trục của tâm. Khi không còn bị kéo đi, con người mới thực sự bắt đầu hành động không phải từ thiếu thốn mà từ sự đầy đủ bên trong. Dục vọng giống như lửa. Người mê thì ôm lửa vào lòng, tưởng đó là ánh sáng, đến khi bị thiêu rụi mới biết mình đã lầm. Người tỉnh thì biết dùng lửa để sưởi ấm, để soi đường, nhưng không bao giờ để mình trở thành nhiên liệu. Và ranh giới giữa mê và tỉnh không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở nội tâm, ở việc tâm có bị chi phối hay không. Đó chính là khởi điểm của tu tâm. Tu tâm không phải là trốn vào núi sâu hay tách mình khỏi thế giới, mà là giữ được một trung tâm bất động ngay giữa chuyển động. Tâm con người vốn không loạn, nó chỉ trở nên loạn khi bị cuốn theo ngoại cảnh. Một lời khen có thể làm ta bay lên, một lời chê có thể kéo ta rơi xuống như chiếc lá bị gió điều khiển mà quên mất mình vốn có gốc. Tu tâm là hành trình quay về tìm lại cái gốc ấy. Khi tâm còn phản ứng, nghĩa là còn bị điều khiển. Khi tâm bắt đầu quan sát được chính phản ứng của mình, đó là lúc trí tuệ bắt đầu nhen nhóm. Và khi tâm có thể thấy mà không bị kéo đi bởi cái thấy, nghe mà không bị cuốn theo cái nghe, lúc đó tĩnh không còn là trạng thái mà trở thành bản chất. Từ tâm mà sinh ra mọi thứ. Tâm như đất, đất tốt thì cây lành mọc lên, đất xấu thì cỏ dại lan tràn. Vì vậy, nếu chỉ sửa hành vi mà không sửa tâm thì giống như cắt cỏ mà không nhổ rễ, mọi thứ sẽ quay lại, thậm chí mạnh hơn. Người tu tâm không cố gắng trở thành người tốt theo tiêu chuẩn của người khác, mà đơn giản là làm cho tâm mình trong hơn, sáng hơn, ít nhiễu hơn. Khi tâm trong, mọi lựa chọn tự nhiên trở nên đúng đắn mà không cần gắng gượng. Nhưng tâm sáng thôi chưa đủ. Nếu ánh sáng đó không được biểu hiện ra ngoài bằng hành động, thì nó chỉ là một dạng tiềm năng chưa khai mở. Vì vậy, cổ nhân nói đến tu đức không phải như một nghĩa vụ đạo đức, mà như một quy luật vận hành của năng lượng sống. Đức không phải là thứ để chứng minh, cũng không phải là thứ để tích lũy nhằm đổi lấy phần thưởng. Đức là hệ quả tự nhiên của một nội tâm đã được điều chỉnh đúng hướng. Khi một người thực sự hiểu, họ không thể làm điều ác không phải vì sợ hậu quả, mà vì không còn động cơ bên trong để làm điều đó. Mỗi ý nghĩ thiện là một hạt giống, mỗi hành động thiện là một dòng nước. Những thứ đó không mất đi, chúng âm thầm tích tụ, thấm vào cấu trúc vô hình của đời sống, định hình lại hoàn cảnh, cơ hội và cả những mối nhân duyên mà người đó sẽ gặp. Người không hiểu đức thường làm điều tốt để được công nhận. Người hiểu đức thì làm mà như không làm, không ghi nhớ, không chấp giữ, không đòi hỏi hồi đáp. Chính vì không giữ nên không bị ràng buộc, chính vì không cầu nên mọi thứ lại tự nhiên hội tụ. Đức giống như nước, càng ở chỗ thấp, càng nuôi dưỡng được nhiều thứ, càng không tranh, lại càng bền vững. Và khi đức đủ dày, nó trở thành một trường lực vô hình ở gần người đó. Người khác tự nhiên cảm thấy an, không phải vì họ cố gắng tạo ấn tượng, mà vì bên trong họ không còn xung đột. Nhưng có một tầng sâu hơn nữa mà nếu không chạm tới, con người vẫn sẽ mãi giằng co giữa cố gắng và bất lực. Đó là tầng của tu mệnh. Mệnh không phải là định mệnh cứng nhắc, cũng không phải là cái cớ để buông xuôi. Mệnh là cấu trúc tổng thể của thời điểm, là sự giao thoa giữa nhân đã gieo và duyên đang hội tụ. Người không hiểu mệnh thì hoặc là chống lại tất cả, hoặc là chấp nhận tất cả một cách mù quáng. Cả hai đều dẫn đến khổ. Người hiểu mệnh thì biết rằng có những thứ cần nỗ lực và có những thứ cần buông tay, có lúc phải tiến hết sức và có lúc phải dừng lại để không đi lệch khỏi dòng chảy lớn hơn. Tu mệnh là học cách đọc được thời, không phải bằng bói toán, mà bằng sự nhạy cảm được rèn luyện qua tu tâm và tu đức. Khi tâm đủ tĩnh,
ta bắt đầu thấy được xu hướng. Khi đức đủ dày, ta bắt đầu gặp được đúng duyên. Và khi hai thứ đó hội tụ, quyết định của ta không còn dựa trên sợ hãi hay tham lam, mà dựa trên sự hòa hợp với toàn cục. Lúc ấy, hành động trở nên nhẹ không phải vì ít làm, mà vì không còn làm sai hướng. Ba chữ tam tu, tu tâm, tu đức, tu mệnh không phải là ba con đường tách rời, mà là ba tầng của cùng một quá trình quay về. Tu tâm là chỉnh bên trong, tu đức là biểu hiện ra ngoài, tu mệnh là hòa nhập với quy luật lớn. Thiếu một, hai cái còn lại sẽ lệch. Có tâm mà không có đức thì trí tuệ trở nên lạnh lẽo. Có đức mà không có tâm thì hành động trở nên mù quáng. Có cả tâm và đức mà không hiểu mệnh thì vẫn sẽ va vào những bức tường vô hình của thời cuộc. Có một điều khó chấp nhận nhưng lại là điểm gãy lớn nhất trên con đường tu hành. Có những người đã tu tâm rất sâu, tu đức rất dày, sống thiện lương, không tranh không đoạt. Vậy mà cuộc đời họ vẫn liên tục gặp nghịch cảnh, kết quả vẫn không như mong muốn, thậm chí càng cố gắng lại càng bế tắc. Nếu dừng lại ở đây, người ta rất dễ sinh nghi hoặc vào nhân quả, nghi hoặc vào đạo lý, nghi hoặc vào chính con đường mình đang đi. Nhưng cổ nhân không sai, chỉ là ta chưa đi đủ sâu để hiểu trọn vẹn. Bởi vì giữa tu tâm và tu đức còn một tầng quyết định mà nếu không chạm tới, mọi nỗ lực phía trước vẫn có thể lệch hướng, đó là tu mệnh. Tu tâm giúp con người không bị loạn. Tu đức giúp con người không tạo thêm loạn. Nhưng tu mệnh mới là thứ giúp con người không đi vào hoàn cảnh loạn ngay từ đầu. Có những người tâm rất tĩnh, đứng giữa khen chê không dao động. Có những người đức rất dày, luôn giúp người, luôn sống thiện. Nhưng nếu không hiểu thời, không hiểu cấu trúc vận hành của hoàn cảnh, họ vẫn có thể chọn sai điểm rơi của hành động. Giống như một người gieo hạt giống tốt, đất cũng không xấu, người gieo cũng tận tâm, nhưng gieo sai mùa thì kết quả vẫn thất bại. Vấn đề không nằm ở tâm hay đức, mà nằm ở mệnh, ở sự không đồng bộ giữa hành động cá nhân và chu kỳ lớn hơn. Đây chính là chỗ mà rất nhiều người lầm tưởng. Họ nghĩ rằng chỉ cần tốt là đủ. Nhưng vũ trụ không vận hành chỉ dựa trên tốt hay xấu theo cảm nhận con người, mà vận hành theo quy luật cân bằng và thời điểm. Một hành động đúng, nếu đặt sai thời, vẫn trở thành sai. Một ý định tốt, nếu không phù hợp với hoàn cảnh, vẫn có thể dẫn đến kết quả xấu. Không phải vì đạo lý sai, mà vì người thực hành chưa hiểu hết bức tranh. Tu mệnh ở tầng sâu không phải là thay đổi số phận, mà là hiểu cấu trúc của nó để không đi ngược dòng. Mệnh không phải là một bản án cố định, mà là một dòng chảy gồm 3 yếu tố. Nhân đã gieo trong quá khứ, duyên đang hội tụ trong hiện tại và thời điểm của chu kỳ. Nhân quyết định tiềm năng, duyên quyết định cơ hội, nhưng thời mới quyết định sự thành hay bại. Nếu nhân và duyên đã có mà thời chưa đến, mọi cố gắng đều trở thành cưỡng cầu. Nếu thời đã đến mà không hành động, cơ hội sẽ trôi qua như chưa từng tồn tại. Người không tu mệnh thường rơi vào hai cực, hoặc cố chấp cưỡng cầu, hoặc buông xuôi phó mặc. Cả hai đều là biểu hiện của việc không hiểu. Cưỡng cầu là muốn ép dòng sông chảy theo ý mình, buông xuôi là nằm yên để dòng sông cuốn đi mà không biết mình đang đi đâu. Tu mệnh không nằm ở hai cực đó. Tu mệnh là đứng trong dòng sông mà vẫn biết mình đang ở khúc nào, đang là thượng nguồn hay hạ lưu, đang là mùa nước dâng hay mùa cạn. Nhưng làm sao để thấy được thời? Đây là chỗ mà tu tâm và tu đức quay trở lại, nhưng ở một tầng sâu hơn. Nếu tâm chưa tĩnh, ta sẽ nhìn thời qua lăng kính của sợ hãi và tham lam. Khi sợ, ta thấy đâu cũng là nguy hiểm. Khi tham, ta thấy đâu cũng là cơ hội. Cả hai đều làm sai lệch nhận thức. Vì vậy, tu tâm là điều kiện đầu tiên để nhìn đúng. Nếu đức chưa đủ, ta sẽ không gặp đúng duyên. Có những cánh cửa không mở ra bằng kỹ năng hay nỗ lực, mà mở ra bằng trường năng lượng mà ta mang theo. Người đức mỏng thì dù cố gắng cũng chỉ gặp những hoàn cảnh giới hạn. Người đức dày thì tự nhiên sẽ bước vào những môi trường phù hợp hơn, nơi thở dễ dàng hiển lộ. Vì vậy, tu đức là điều kiện để gặp đúng. Nhưng chỉ khi tâm đủ tĩnh và đức đủ dày, con người mới bắt đầu cảm nhận được một thứ rất vi tế, đó là độ chín của sự việc. Không phải bằng lý trí, mà bằng một dạng trực giác đã được tinh luyện. Khi một việc chưa chín, dù có cố đến đâu cũng cảm thấy nặng, vướng, không thuận. Khi một việc đã chín, hành động trở nên nhẹ, dòng chảy tự mở ra, như thể có một lực vô hình đang hỗ trợ. Người không tu mệnh sẽ bỏ qua tín hiệu này và tiếp tục cố. Người tu mệnh sẽ biết dừng, không phải vì sợ, mà vì hiểu. Và đây chính là trí tuệ của tri túc ở tầng sâu nhất.
Biết không chỉ là đủ bao nhiêu mà là đủ vào lúc nào. Có những thất bại không phải vì ta sai mà vì ta đúng, nhưng đúng sai thời điểm. Có những đau khổ không phải vì ta làm điều xấu mà vì ta làm điều đúng, nhưng trong một cấu trúc chưa cho phép nó sinh quả. Nếu không hiểu điều này, con người rất dễ mất niềm tin, hoặc tệ hơn, bắt đầu nghi ngờ chính cái thiện trong mình. Tu mệnh giúp con người không rơi vào hai cái bẫy đó. Khi hiểu mệnh, ta không còn hỏi tại sao người tốt lại khổ, mà hiểu rằng khổ đôi khi là một phần của quá trình cân bằng, là sự hoàn trả của những nhân cũ, hoặc là sự chuẩn bị cho một chu kỳ mới. Khi hiểu mệnh, ta không còn vội vàng đòi hỏi kết quả, mà tập trung vào việc hành động đúng trong từng thời điểm. Và khi hành động đã đúng với thời, kết quả không còn là thứ cần phải ép buộc nó tự đến như hệ quả tất yếu. Đến đây, vô dục vô cầu mới thực sự được hiểu trọn vẹn. Không phải là không muốn thành công, mà là không bị ám ảnh bởi kết quả khi thời chưa đến. Không phải là không hành động, mà là không hành động để chống lại dòng chảy. Không phải là buông xuôi, mà là buông cái cưỡng cầu, cái muốn ép thực tại phải diễn ra theo ý mình, bất chấp quy luật. Khi một người đạt đến trạng thái này, họ vẫn tu tâm nhưng không còn cố giữ tĩnh vì tâm đã tự tĩnh. Họ vẫn tu đức nhưng không còn cố làm thiện vì thiện đã trở thành bản chất. Và họ tu mệnh nhưng không còn cố tính toán vì đã hòa vào nhịp vận hành của hoàn cảnh. 3 tầng tam tu lúc này không còn là 3 việc phải làm, mà trở thành một trạng thái sống thống nhất. Tâm như gương phản chiếu mà không giữ lại. Đức như nước nuôi dưỡng mà không tranh cồng, mệnh như dòng chảy đi mà không cưỡng lại. Và khi 3 thứ đó hợp nhất, con người bước vào một dạng tự do mà trước đây họ không thể hình dung. Tự do không phải vì kiểm soát được mọi thứ, mà vì không còn cần kiểm soát. Không phải vì cuộc đời trở nên dễ dàng, mà vì không còn chống lại những gì đang là. Lúc ấy, thành hay bại không còn là hai cực đối lập, mà chỉ là hai trạng thái trong cùng một chu kỳ. Được hay mất không còn là thước đo giá trị, mà chỉ là những biến động bề mặt. Và ngay cả khi kết quả bên ngoài chưa thay đổi, bên trong đã không còn ai bị trói buộc bởi kết quả đó nữa. Đó là cảnh giới mà cổ nhân chỉ nói rất khẽ, nhưng phải đi rất xa mới hiểu. Không phải có tâm có đức là đủ, mà là có tâm, có đức và thuận mệnh, thì mọi thứ mới thực sự trở về đúng vị trí của nó. Và khi ấy, giữa vòng xoáy tưởng như hỗn loạn của thế gian, con người không còn chạy nữa. Không phải vì họ đã đến đích, mà vì họ đã hiểu chưa từng có một cái đích nào để phải đến. Khi tâm không còn bị kéo đi, đức không còn bị phô bày, mệnh không còn bị cưỡng cầu, thì con người bước vào một trạng thái rất lạ. Họ vẫn sống giữa thế gian, vẫn làm việc, vẫn đối diện với mọi biến động, nhưng bên trong không còn ai bị cuốn theo. Họ không còn hỏi được gì, mất gì, mà chỉ nhìn mọi thứ như nó đang là. Và chính trong cái nhìn không méo mó đó, trí tuệ tự nhiên hiển lộ. Đó là lúc vô dục vô cầu không còn là một khái niệm, mà trở thành một trạng thái sống. Không phải vì không có gì để muốn, mà vì không còn gì có thể trói buộc. Không phải vì thế gian thay đổi, mà vì người đã không còn bị thế gian định nghĩa. Và khi ấy, giữa muôn trùng biến động của vũ trụ thịnh suy, hợp tan, được mất con người chỉ khẽ mỉm cười. Không phải vì họ đã nắm giữ được tất cả, mà vì cuối cùng họ không còn cần phải nắm giữ nữa.